theo như cái tác giả của hệ thống giao dịch này, chúng ta sẽ không cần phải nhìn vào cái đường giá nữa, và chúng ta có thể sử dụng nguyên cái USD CCI thôi để chúng ta đánh cái lệnh scalp, và nó sẽ giúp chúng ta đi trước thị trường rất là nhanh và kiếm lại mức lợi nhuận tương đối là ổn định ở trên thị trường. Chào mừng các bạn quay trở lại kênh Forex, mình là Minh. Đã bao giờ các bạn nghĩ đến một cái hệ thống giao dịch mà có rất là nhiều hàng triệu người dùng mà đến thời điểm hiện tại nó vẫn đang có cái hiệu lực đến thời điểm hiện tại không? Thì trong trước mình có trong cái quá trình mà mình nghiên cứu cũng như là mình tìm kiếm một cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh và được rất là nhiều trader trên thế giới tin dùng, mình đã bắt gặp cái hệ thống này. Và đến thời điểm hiện tại nó không phải là chỉ gói gọn ở trong số những trader đó, mà nó đang hình thành một cộng đồng, nó như kiểu một forum rất là lớn để chỉ chuyên dùng cái chỉ báo này, chuyên dùng cái hệ thống giao dịch này để kiếm lời và kiếm lợi nhuận mỗi ngày. Và thực sự mình cảm thấy rất là tò mò, mình cảm thấy rất là muốn biết được thêm về cái hệ thống giao dịch này. Sau đó mình đã có tìm hiểu, mình đã có nghiên cứu và đã mày mò thêm để đến ngày hôm nay mình có thể mình chia sẻ được thêm cho các bạn về một cái hệ thống giao dịch rất là tuyệt vời, và có đến hàng triệu trader vẫn đang sử dụng cái hệ thống này ở thời điểm hiện tại. Và chúng ta sẽ bắt đầu vào cái phần chi tiết của chúng ta ngay sau đây. Cái hệ thống giao dịch mà hôm nay mình muốn chia sẻ với mọi người đấy là USD CCI. Thì nếu mà mọi người còn nhớ thì chúng ta đã có một cái video của mình chuyên về một cái chỉ báo đấy là CCI mà mọi người có thể xem lại. Thì ở trong cái video đó chúng ta đều biết được và chúng ta đều hiểu được CCI là một cái chỉ báo gì. Và ở cái thời điểm trước đây thì có một cái nhà giao dịch thì ông ấy đã phát hiện ra và ông đã phát triển ra cái hệ thống này dựa trên những cái công cụ của CCI hiện có. Và đến thời điểm hiện tại mình nhắc lại có rất nhiều trader dùng, hàng triệu người dùng, và nó vẫn đem lại cái mức lợi nhuận cho họ và tương đối là ổn định. Vậy thì cái điều mà mình rất là ngạc nhiên ở cái hệ thống giao dịch này là nó có một cái bộ quy tắc nó như thế này, và mình muốn chia sẻ với mọi người luôn để mình tôn trọng cái tác giả. Và mình cũng muốn là nếu mà ai sử dụng cái hệ thống giao dịch này thì cũng phải tôn trọng được những cái quy tắc này thì mới có thể nghĩ đến cái việc sử dụng thành thạo cái hệ thống này. Đó là gì? Cái phần đầu tiên đấy về cái quy tắc giao dịch, đó là chúng ta phải chuyên tâm học một phương pháp và không sử dụng tiền thật khi chưa hiểu hết về CCI. Và nếu thất bại không nên nghi ngờ hệ thống không hiệu quả. Thì đây là ba cái mà chúng ta rất là quan trọng. Thì cái đầu tiên mình rất là đồng ý với cái chủ nhân của hệ thống này, đó là gì? Đó là chúng ta cần phải chuyên tâm vào một hệ thống. Cái thứ hai nữa là gì? Là khi mà chúng ta đang ở trong quá trình nghiên cứu, trong quá trình chúng ta tìm hiểu thì chúng ta nên sử dụng cái tài khoản demo chứ chúng ta chưa nên sử dụng cái tài khoản thật. Và thứ ba nữa là gì? Là chúng ta phải cho cái hệ thống giao dịch này nó chạy đủ cái số lần của nó thì chúng ta mới có thể kết luận được cái hệ thống này là đúng hay là sai, chứ chúng ta không thể sử dụng trong 1 đến 2 lần mà nó sẽ đúng hoặc nó sai, và chúng ta sẽ kết luận toàn bộ cái hệ thống này là không đúng hoặc là hệ thống này là đúng, thì nó sẽ không phù hợp với quan điểm của tác giả. Tức là dù thế nào đi chăng nữa chúng ta sẽ vẫn phải cho nó những cơ hội để nó có thể nó sai. Nhưng cái chính là sau những cái sai đó thì chúng ta sẽ phải biết được là đó là hệ thống nó sai hay là do chúng ta nó sai. Bởi vì nó sẽ có rất là nhiều cái yếu tố khác nhau nó ảnh hưởng. Ví dụ là tâm lý của cái nhà giao dịch, ví dụ như là cái khả năng gồng lỗ, khả năng gồng lời các bạn, cái khả năng mà chờ đợi đến một cái entry đẹp của các bạn, hoặc nữa là những cái biến động của thị trường. Khi mà thị trường nó có ra tin tức thì những cái đó các bạn sẽ phải chấp nhận, và các bạn sẽ phải cho cái hệ thống này những cái cơ hội của nó để nó chứng minh được cái tính hiệu lực. Và mình nghĩ nó sẽ không phải là một cái điều mà dễ để đạt được khi đến thời điểm hiện tại rất có nhiều trader khác nó tin dùng mà chúng ta sẽ không sử dụng được cái hệ thống này. Thì đấy mình nghĩ sẽ một cái điều rất là lãng phí. Cái thứ hai nữa mà chúng ta cần phải thống nhất về cái hệ thống giao dịch này đó là gì ạ? Chúng ta không nên điều chỉnh bất cứ quy tắc nào ở trong cái hệ thống này và giải quyết những cái khó khăn trong quyết định của chúng ta, thoát lệnh vào lệnh, quản lý giao dịch như thế nào. Đó. Tức là nguyên cái bộ hệ thống USD CCI này nó đang là một cái hệ thống hoàn chỉnh rồi, và chúng ta không nên sửa và chúng ta không nên thêm những cái yếu tố khác để chúng ta bổ sung vào cái hệ thống này, bởi vì nó là một cái điều không cần thiết. Đó là theo quan điểm của tác giả. Và cái thứ hai nữa là gì? Những cái vấn đề của cá nhân của các bạn, đó là quản lý vốn, tâm lý giao dịch, hành vi của các bạn thì các bạn sẽ phải tự quản lý. Còn cái hệ thống này nó sẽ không giúp các bạn xử lý được những cái vấn đề này. Nó sẽ chỉ giúp cho các bạn những cái điểm nào, đấy là điểm vào lệnh, điểm thoát lệnh, xác định xu hướng nó như thế nào thì cái hệ thống này sẽ giúp cho bạn. Còn những cái nó liên quan về mặt con người cũng như là nó liên quan đến cái mà cá nhân các bạn thì các cái trader sẽ tự phải sử dụng, đúng không ạ? Và sau khi chúng ta nắm được những cái này và chúng ta sẽ hiểu được cái ý nghĩa của tác giả muốn truyền tải, chúng ta sẽ bước vào cái phần mà những cái cấu phần của hệ thống giao dịch này, đúng không ạ? Và sau đây mình xin giới thiệu cho mọi người về một cái hệ thống giao dịch đó là USD CCI. Và ở đây chúng ta sẽ có một cái điều lưu ý, đó là gì? Đây là một cái hệ thống giao dịch hoàn chỉnh rồi. Thì như cái phần trước đã nói, tác giả cho biết là chúng ta không nên thêm những cái chỉ báo nào khác, hoặc chúng ta không nên thêm bất cứ một cái thành tố nào khác, hoặc thay đổi những cái cấu phần của chỉ báo này.
Thứ hai nữa đây là gì? Đấy là một cái leading indicator, tức là có khả năng nó dự báo sớm được cái điểm vào lệnh của chúng ta, chứ chúng ta sẽ không phải là đi sau thị trường. Cái thứ ba nữa là được xây dựng dựa trên động lượng của giá qua một cái giai đoạn của thời gian cụ thể. Thì cái vấn đề thứ ba này lát nữa mình sẽ trình bày cụ thể hơn cho mọi người. Và đây là cái hình ảnh của hệ thống giao dịch này. Đó. Thì thực sự là cái hệ thống giao dịch USD CCI nó tương đối là nó là phức tạp nếu mà chúng ta sử dụng trên MT4. Thì đây là cái giao diện mà chúng ta sẽ thấy ở trên cái màn hình của MT4 một cách hoàn chỉnh. Nhưng chúng ta có thể sử dụng ở trên TradingView với một cái giao diện nó hoàn toàn nó được giản lược đi, nhưng mà mình nghĩ rằng tính chính xác nó sẽ vẫn còn. Đó. Vậy thì để chúng ta master được toàn bộ cái hệ thống giao dịch này thì chúng ta sẽ cần phải lưu ý một cái điều, đó là gì? Nó rất là nhiều cấu phần. Thế nên là trong cái video ngày hôm nay chúng ta sẽ nói đến những cái cấu phần cơ bản và cách dùng cấu phần cơ bản. Và mình sẽ có 1 đến 2 cái video tiếp sau để nói về cách sử dụng nâng cao của cái chỉ báo này. Chúng ta sẽ thấy được ở đây chúng ta sẽ có 2 cái là gì? Đấy là CCI trend, tức là chúng ta sẽ sử dụng CCI ở cái phiên mà 14 hoặc là 20. Và Turbo CCI sẽ sử dụng cái là 6 phiên. Một cái chỉ báo nữa đó là Sidewinder để nó xác định cái phần mà sideways. Zero line là một cái đường rất là quan trọng. Chop indicator nó sẽ là để xác định cái thị trường nó trạng thái nó sideways hay thị trường nó có xu hướng. Đó. Những cái mốc rất là quan trọng, 200, 100 và âm 100 và âm 200 là những cái mốc mọi người rất phải chú ý và tìm hiểu. Đó. Đây nó sẽ rất là phức tạp và mình nhắc lại một lần nữa. Đó. Thế nên trong cái bài ngày hôm nay chúng ta sẽ đi vào những cái phần cơ bản, nhưng chúng ta sẽ vẫn sử dụng được cái hệ thống giao dịch này một cách nó hiệu quả. Và nếu mà mọi người quan tâm vào cái chỉ báo này, chúng ta sẽ có một cái bài rất là cụ thể và rất là chi tiết để dành cho những người nâng cao để sử dụng được cái hệ thống này, master được hệ thống này một cách tối đa, giúp chúng ta có thể kiếm được lợi nhuận mà ổn định và bền vững ở trên thị trường. Đó là cái điều hoàn toàn có thể với hệ thống USD CCI. Đây là cái cấu phần của nó, nếu chúng ta sử dụng trên TradingView nó sẽ cấu phần nó sẽ đơn giản hơn và sẽ giúp cho mọi người nắm được về cái hệ thống này một cách nó dễ hơn rất là nhiều. Thì ở đây mình có nốt lại cho mọi người, đó là gì? Là nó sẽ dựa trên 2 cái đường là CCI 14 kỳ và CCI 6 kỳ. Và 6 kỳ mình nhắc lại là CCI Turbo, tức là CCI nhanh. Và một cái lưu ý rất là cơ bản ở đây giúp cho mọi người biết được là bởi vì cái hệ thống này nó sẽ dùng cho cả những người đánh scalp và những cái người đánh swing, nên chúng ta sẽ phải lưu ý một cái điều là CCI có thể là 20 nếu sử dụng cho khung thời gian lớn hơn 60 phút. Tức là nếu chúng ta đánh scalp dưới những khung 60 phút thì chúng ta nên sử dụng CCI là mức là 14 kỳ, đúng không ạ? Đó, đấy cái điều chúng ta cần phải lưu ý. Nốt lại một cái nữa, chúng ta có thể sử dụng cho scalp hoặc sử dụng cho day trader đều được. Đó. Vậy thì nếu mà mọi người đang quan tâm một hệ thống giao dịch dành cho scalp thì đây chắc chắn là một cái hệ thống dành cho các bạn, bởi vì tiền thân của nó là cái nhà giao dịch này, những cái ông Ken Wood này, ông đã phát triển cái hệ thống giao dịch này dành cho những người mà chúng ta đánh ngắn để chúng ta vào lệnh xong chúng ta thoát lệnh, vào lệnh chúng ta thoát lệnh, vào lệnh chúng ta thoát lệnh một cách liên tục. Đó. Thì đây là cái ý tưởng ban đầu để giúp cho cái hệ thống này nó hình thành. Và sau khi chúng ta biết được những cái cấu phần, những cái thành tố rồi, chúng ta sẽ biết được thêm nữa là cái cách sử dụng cái hệ thống này nó như thế nào. Và đây là cái điều mọi người cần phải lưu ý là đầu tiên bao giờ cũng thế chúng ta sẽ phải xác định được cái xu hướng. Thì nếu mà cái đường CCI ở trên cái đường zero line trong 6 thanh nhé, thì nó mới là xu hướng tăng, và ngược lại trong 6 thanh nó sẽ là cái xu hướng giảm. Thì đây là cái điều rất là quan trọng mà mọi người cần phải để ý. Cái thanh histogram nó cái rất là quan trọng. Nếu mà nó ở trên nó 6 thanh liên tục thì nó mới xác nhận một cái xu hướng tăng nhé. Còn nếu mà nó dưới 6 thanh thì có thể nó sẽ chưa là vào một cái xu hướng tăng mạnh mẽ. Đó. Thì đây là cái điểm mà mọi người sẽ cần phải lưu ý. Có thể lúc đầu ở trên TradingView nó sẽ không thể hiện rõ ràng như ở trên MT4, như ở trên MT4 nó sẽ có những cái màu rất là rõ ràng. Ví dụ khi mà cái đường này nó ở trên zero line nó sẽ là màu ghi, sau đó thanh đầu tiên sẽ là màu ghi, xong thanh thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm nó sẽ là một cái màu ví dụ màu vàng, xong đến thanh thứ 6 nó bắt đầu chuyển sang màu xanh là một cái xu hướng tăng. Và ngược lại khi mà nó dưới zero line thì nó sẽ là thanh đầu tiên là thanh màu xám, 2, 3, 4, 5 thì nó sẽ trở thành một cái thanh màu vàng, và dưới đó nó sẽ trở thành một cái thanh màu đỏ, nó biểu hiện cho một cái xu hướng giảm. Thì đây là một cái điều rất là quan trọng để giúp chúng ta xác định được về cái xu hướng của thị trường, mà chắc chắn là mọi người sẽ cần nhớ, mọi người sẽ cần phải lưu ý, bởi vì nó sẽ giúp cho mọi người rất là nhiều ở sau này. Và cái lưu ý rất là quan trọng thứ hai nữa mình muốn nói cho mọi người đó là gì? Đây là một cái mức kháng cự và hỗ trợ quan trọng trong chuyển động giá của hiện tại. Tức là nó sẽ sử dụng để xác định được những cái vùng đỉnh, những cái vùng đáy, hoặc nó xác định được những cái vùng breakout ở thời điểm hiện tại. Nhưng nó sẽ không có ý nghĩa để xác định những cái vùng cản ở trong tương lai nhé. Thì mọi người sẽ phải nhớ cho mình cái điều này. Đó. Đây, nó sẽ đi như thế này. Thì cái đường này là đường zero line. Đó, mọi người lưu ý. Và một cái lý thuyết rất là quan trọng tiếp theo chúng ta cũng cần phải nhớ đó là gì? Là trong thời điểm hiện tại cái mức dương 100 và âm 100 là mức kháng cự và hỗ trợ phụ. Và mức dương 200 và dưới 200 sẽ là mức quá mua và sẽ là mức quá bán.
Thì đây là những cái yếu tố cơ bản về CCI mà chúng ta sẽ cần phải nhớ và chúng ta cần phải lưu ý. Cuối cùng là gì? Khi mà hai cái thanh CCI liên tục xuất hiện ngược với xu hướng thì là có thể một xu hướng rất là sắp thay đổi đó. Ví dụ như là ở đây mọi người có thể thấy là ở đây nó đang ở trong cái xu hướng tăng, đúng không ạ? Xong sau đó hai thanh xuất hiện ngược xu hướng thì có thể là nó sẽ bắt đầu đi ngược. Thì ở cái phần này mình sẽ giới thiệu cho mọi người cụ thể hơn và chi tiết hơn khi chúng ta thực chiến ở trên chart ở sau, cái phần sau video này. Và một cái điều mà mọi người cũng hay hỏi và hay thắc mắc đó là gì? Thế khi nào chúng ta biết được thị trường nó sideways? Thì chúng ta sẽ biết được các thanh xuất hiện trên và dưới các đường zero line liên tục. Thì đó là xu hướng nó không rõ ràng. Tức là nó sẽ cứ đi lên, đi xuống, đi lên, đi xuống, đi lên, đi xuống. Đó. Tức là nó cứ đi lên, đi xuống mà nó không có một cái xu hướng, một cái sự bứt phá rõ ràng thì nó sẽ là một cái thời điểm thị trường sideways. Và nên nhớ là cái chỉ báo và cái hệ thống giao dịch này nó không dành cho cái thời điểm mà thị trường sideways. Thế nên là chúng ta sẽ hạn chế sử dụng cái hệ thống giao dịch này trong cái thời điểm thị trường sideways, đúng không ạ? Đây là cái điều mà mình cần mọi người phải lưu ý, mọi người cần phải nhớ. Nếu chúng ta không lưu ý, chúng ta không nhớ cái điều này thì chúng ta sẽ sử dụng cái hệ thống giao dịch này nó bị sai. Và hiển nhiên là kết quả của nó đem lại nó sẽ không phải là một kết quả tốt, đúng không ạ? Chúng ta nắm được toàn bộ những cái cấu phần cũng như là những cái ý tưởng cơ bản về cái hệ thống giao dịch USD CCI này. Và chúng ta sẽ có những cách để chúng ta entry vào lệnh như thế nào về mặt lý thuyết thì chúng ta sẽ cùng biết được và chúng ta sẽ cùng nắm được ở sau đây. Ở đây mình sẽ đưa cho mọi người những cái ví dụ mà nó rất là cơ bản cũng như là nó sẽ rất là dễ nhìn để cho mọi người biết được là chúng ta nên vào lệnh khi nào. Đây là cái trường hợp đầu tiên mà chúng ta sẽ sử dụng cho những cái người đánh ở những scalp, đánh ở khung ngắn. Và hiển nhiên nếu mọi người đánh swing thì mọi người cũng sẽ sử dụng những cách này, nhưng có thể nó sẽ mất thời gian nó lâu hơn thôi. Đó là gì? Là chúng ta sẽ thấy là trước đấy CCI, cái đường CCI nó đang ở trên cái đường zero line. Cái đường zero line là cái đường nằm ngang này, đúng không ạ? Đó, cái đường không, đây cái đường zero line. Đó. Vậy thì khi mà cái CCI nó ở trên cái đường này, xong sau đấy nó có một nhịp hồi nó về cái đường zero line này, nhưng nó không tạo ra được một cái histogram ở dưới phần này, xong sau đấy nó lại bật lên, thì đây sẽ là cái thời điểm để chúng ta cân đối để chúng ta vào lệnh. Bởi vì nó sẽ cho thấy chúng ta thấy là giá nó đang trong một xu hướng tăng, nó retest lại cái vùng trung tính, xong sau đấy nó lại bật lên, thì đây sẽ khả năng chúng ta vào lệnh nó sẽ rất là đẹp. Đó. Và tiếp theo ở đây là giá nó vẫn đang ở trên cái đường EMA 200. Nếu mà mọi người sử dụng thêm một cái công cụ khác để mọi người xác nhận, nhưng đây chỉ là một cái để mọi người thêm, để mọi người cảm thấy chưa tin tưởng với hệ thống giao dịch này, mọi người có thể thêm, nhưng mình nghĩ là sẽ không cần. Bởi vì cái EMA này nó sẽ cho chúng ta biết được xu hướng thôi, chứ chúng ta không biết được cái điểm vào lệnh. Thì đây là cái điểm retest, thì bắt đầu nếu nó bật lên trở lên trên đây thì có thể vào lệnh chúng ta mua được ở đây. Đó, đúng không ạ? Và mình nghĩ là cái điểm vào lệnh này, một cái entry nếu chúng ta đánh lướt trong những khung này thì cũng khá là ok và khá là được. Đó, chúng ta sẽ ăn được một cái đoạn ngắn. Và nên nhớ là cái hệ thống này dành cho những người đánh scalp thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Chúng ta cứ có lại chúng ta chốt, có lại chúng ta chốt, chứ chúng ta sẽ không kỳ vọng và chúng ta sẽ đánh ở những cái lệnh dài và chúng ta đem lại những cái mức lợi nhuận nó khủng khiếp, đúng không ạ? Cái cách thứ hai mà mình muốn chia sẻ cho mọi người đó là gì? Đó là khi mà cái hệ thống giao dịch này nó có một cái sự break out ra khỏi cái trend line thì chúng ta sẽ cân đối để chúng ta có thể vào lệnh được. Nó một cái mức mà nó sẽ gần như nó sẽ giúp cho mọi người có entry mình thấy tương đối là ổn. Ví dụ như ở đây là nó đang có một cái đáy ở đây, cái đáy thứ hai ở đây, đáng nhẽ ở đây nó cái đáy này và nó sẽ phải đi lên, histogram nó đi lên, đúng không ạ? Và cái CCI nó sẽ chạm vào cái đường này, nó sẽ đi lên. Nhưng không, cái CCI ở đây nó đã phá qua khỏi cái xu hướng tăng này rồi. Và đây nó sẽ là cái điểm để chúng ta vào lệnh ở trên đây. Đó, chúng ta căn xuống đây, đây cái điểm chúng ta vào lệnh. Thì sau khi chúng ta vào lệnh ở đây thì giá đi xuống trong retest lại cái vùng này thì chúng ta có thể take profit ở đây. Đó, đúng không ạ? Thì đây là một cái mà chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể biết được. Cách thứ hai, cái cách đầu tiên mà chúng ta đó là retest lại cái đường zero line. Cái cách thứ hai mà chúng ta cần hiểu và chúng ta cần nắm được đấy, chúng ta sẽ break out ra khỏi cái trend. Đó. Nếu mà trong hệ thống giao dịch thì nó sẽ gọi là the trend line TLB, the trend line breakout. Đó, đúng không ạ? Và cái cuối cùng nữa là gì? Chúng ta sẽ break out ra khỏi cái hỗ trợ và break out ra khỏi cái kháng cự. Đó. Thì ở đây chúng ta có thể thấy là ở đây nó có một cái vùng đỉnh của cái CCI ở đây. Đó. Xong sau đấy đây có một sự bứt phá ra khỏi cái vùng đỉnh này thì nó sẽ tương ứng cái phần này, nó sẽ tương ứng với cái điểm này, nó bứt phá ra khỏi đoạn này. Xong sau đấy kèm thêm cái sự xác nhận của EMA nếu cần thiết thì giá bắt đầu đi lên. Đó, và chúng ta entry ở đây chúng ta sẽ ăn được một cái đoạn này. Đó, đúng không ạ? Và nếu mà ai người gồng theo EMA thì có thể ăn được thêm cái đoạn này, bởi vì giá nó hồi xuống đây nó chỉ retest lại cái entry và nó sẽ đi lên thôi, đúng không ạ? Thì đây là những cái kiến thức, những cái entry cơ bản để giúp cho mọi người biết được là khi chúng ta sử dụng cái hệ thống giao dịch USD này, chúng ta sẽ vào lệnh ở đâu, vào lệnh khi nào.
Và chúng ta sẽ đến với cái phần thực chiến ở trên chart thì chúng ta sẽ biết được là khi mà ở thực chiến thì giá nó sẽ chạy như thế nào và chúng ta sẽ vào lệnh như thế nào, được không ạ? Đây sẽ là cái phần thực chiến của chúng ta ở trên chart để chúng ta biết được cái USD CCI nó sẽ làm như thế nào. Và mình sẽ sử dụng cái ví dụ minh họa của mình ở trên TradingView. Thì mọi người chuyển vào TradingView, mọi người gõ vào đây, gõ chữ USD CCI là mọi người sẽ ra được cái hệ thống giao dịch. Và chúng ta sẽ thử với những cặp bất kỳ GU, EU chúng ta đều thử được. Khung của chúng ta đánh scalp là 5M. Đó. Thì đây chúng ta sẽ có những cấu phần, đây là CCI Turbo Histogram, CCI Turbo và CCI 14. Nếu mà mọi người đánh scalp thì để đây CCI 14, còn nếu mọi người đánh dài hơn thì ở đây chúng ta sẽ để thành CCI 20. Đó, rất là đơn giản. Cho nên bật thêm cái turbo. Đó. Thì ở đây như chúng ta có thể nhìn thấy ở đây, đây là toàn bộ cái quá trình của nó và chúng ta sẽ biết được là khi nào mà giá nó đang ở trong cái xu hướng tăng, khi mà những cái đường này nó đang ở trên cái histogram, nó đang ở trên, đúng không ạ? Đó. Rất nhiều cái trường hợp để chúng ta biết được và chúng ta nắm được những cái thông tin này. Và đây chúng ta sử dụng một cái đơn giản nhất, chúng ta sử dụng một cái breakout. Chúng ta có những cái đỉnh ở đây nhưng mà CCI gần như nó không phá được cái đỉnh này. Xong sau đấy nó phá lên ở cái ngưỡng này thì chúng ta có thể canh để chúng ta mua vào ở đây. Đó, đúng không ạ? CCI retest lại ở đây và chúng ta sẽ mua này. Đó, retest lại ở đây. Phá này. Xong đây nó cũng chưa phá, nhưng ở đây nó phá được này, nó sẽ một lần nữa sẽ giúp cho chúng ta có cơ hội để chúng ta mua lên, đúng không ạ? Đó. Còn có thể là chúng ta có thể thấy được là ở đây nó đang có một cái đáy của CCI ở đây chẳng hạn. Xong giá nó phá qua khỏi cái vùng đáy của CCI này thì chúng ta có thể cân nhắc để chúng ta vào lệnh ở đây. Chúng ta có thể vào một cái lệnh ở đây. Xong sau đây giá nó retest lại cái đường EMA này thì nó có thể kết hợp được nguyên với cái đường EMA để chúng ta vào lệnh take profit ở đây. Và với cái lệnh này thì chúng ta có thể chúng ta sẽ thấy được là giá ở đây chúng ta sẽ ăn được bao nhiêu. Mình nghĩ tương đối với khung M5 45 pip với khung M5 mình nghĩ trong khoảng 5-10 phút thì mình nghĩ đây là cái có thể chấp nhận được. Xong lần nữa ở đây nó lại break out ra khỏi cái CCI này thì chúng ta sẽ vào một cái lệnh của chúng ta ở đây. Đó, xong sau đây giá nó retest lại vùng này, nó retest lại vùng đáy cũ đây, nó entry ở đây. Hai entry này chúng ta dư sức của chúng ta có lãi được cái thời điểm này, đúng không ạ? Đó. Rất nhiều cái trường hợp để giúp chúng ta biết được và giúp chúng ta xác định được cái xu hướng dựa trên những cái đường này. Ví dụ như ở đây mọi người thể kẻ được một cái xu hướng này, chạm vào đây này, chạm vào đây này, xong chạm vào đây một cái lần nữa thì chúng ta thể cân đối để chúng ta biết là nó ở đây nó retest lại cái đường zero line, và hai nữa là cái CCI ở đây nó cũng chạm vào thì chúng ta thể cân nhắc chúng ta vào lệnh ở đây, đúng không ạ? Sau khi vào lệnh thì sao ạ? Giá nó lên đây và đây cái điểm quan trọng giúp chúng ta thoát lệnh này, giá đi lên đây mà tạo thành một cái đáy nhọn đây, bắt đầu nó cụp xuống thì nó sẽ take profit ở đâu đó quanh đây. Thì cái điểm này sẽ đưa cho chúng ta một cái lợi nhuận là mức là khoảng 17 pip đến khoảng 18 pip, mình nghĩ cũng là chấp nhận được. Đó. Rất nhiều cái trường hợp. Đây là cách sử dụng đơn giản và cách sử dụng cơ bản. Tại sao mình nói ở trên TradingView nó đơn giản? Bởi vì nó sẽ không có những cái chỉ báo khác như là chop indicator và cái sidewinder indicator. Bởi vì ở trong cái video này chúng ta sẽ nói về những cái thành tố cơ bản thôi. Nếu chúng ta muốn sử dụng những cái nâng cao thì chúng ta sẽ dành bài sau, nhưng ở đây mình sẽ vẫn muốn cho mọi người thấy là nếu chúng ta sử dụng cái hệ thống hoàn chỉnh thì nó sẽ như thế nào. With chop zone and sidewinder indicator này, đây cái hệ thống hoàn chỉnh của nó. Thì như mọi người thấy nhé, đối với cái hệ thống hoàn chỉnh nó sẽ phức tạp hơn cho mọi người rất là nhiều. Đó. Về bản chất nó sẽ vẫn cái vùng chúng ta lưu ý thôi, vùng 0 này, vùng 100 này, vùng 200, âm 100 và âm 200. Nhưng nó sẽ có thêm cái nữa là cái chỉ báo sidewinder line này và cái chop line này. Và nó sẽ có một cái phần nữa là cái phần rất là quan trọng, cái phần đường ngang ở đây, cái zero line ấy, thì nó sẽ đi kèm với cái gọi là một cái đường EMA đây. Nó sẽ có đổi màu ở đây cho chúng ta biết ở thị trường nó đang ở trong cái giai đoạn nào. Thì cái này mình sẽ giới thiệu cho mọi người ở trong cái video sau để cho chúng ta biết được và chúng ta nắm được rõ ràng hơn về cái chỉ báo này. Khi mà chúng ta đã hiểu được những cái cơ bản, hiểu được những cái đơn giản thì chúng ta mới đến được những cái nâng cao được, đúng không ạ? Cái này mình sẽ để dành cho cái video sau. Và nếu chúng ta nắm được cái master cái hệ thống giao dịch này thì chúng ta sẽ biết được một điều là theo như cái tác giả của hệ thống giao dịch này, chúng ta sẽ không cần phải nhìn vào cái đường giá nữa và chúng ta có thể sử dụng nguyên cái USD CCI thôi để chúng ta đánh cái lệnh scalp, và nó sẽ giúp chúng ta đi trước thị trường rất là nhanh và kiếm lại mức lợi nhuận tương đối là ổn định ở trên thị trường. Đó. Mọi người có thể sang bất cứ một cái cặp nào khác để mọi người xem, ví dụ như là Uzi chẳng hạn. Đó.
GU lúc nãy chúng ta mua ở đây là theo nó breakout khỏi phần này nhé, là bắt đầu chúng ta giá nó đi lên rồi đúng không ạ? Mua luôn là giá đi lên. Thì ở đây chúng ta đã được khoảng đâu đấy khoảng 10 pip đến 12 pip so với cái phần này. Đó, đúng không ạ? Còn nếu mà các bạn có thể đánh và các bạn scalp và các bạn kết hợp được với những cái chỉ báo khác, ví dụ như MA thì ở đây nó xu hướng giảm, thì chúng ta sẽ sử dụng những cái này để chúng ta canh, để chúng ta vào một cái lệnh để chúng ta bán. Đó, đúng không ạ? Giá bắt đầu, những cái đường histogram bắt đầu nằm dưới này thì nó là xu hướng giảm, thì chúng ta chỉ canh chúng ta bán thôi. Đó, đúng không ạ? Nó tương đối là dễ. Và nếu mà mọi người linh hoạt, mọi người có thể phát triển thêm ra là chúng ta không cần là chúng ta chỉ sử dụng mỗi cái USD CCI để chúng ta xác định được cái xu hướng nữa, mà chúng ta thậm chí chúng ta có thể sử dụng ngay cả những cái nến ở đây, chúng ta xác định được những cái xu hướng. Đây, giá breakout khỏi trend tăng ở trong ngắn hạn thì chúng ta sẽ mở cái lệnh chúng ta sell. Đó, breakout được cái trend tăng ngắn hạn và nó thuận trend với cái trend chính ở trên này, chúng ta sẽ mở cái lệnh chúng ta sell xuống. Đó, đúng không ạ? Thì bất cứ cặp tiền nào, bất cứ cái loại chỉ báo nào nó sẽ đều giúp cho mọi người có được cái mức lợi nhuận nếu mà mọi người tuân thủ theo được những cái kiến thức cũng như tất cả những cái gì mà mình đã chia sẻ. Đó, thì nên nhớ ở trong cái bài này chúng ta sẽ hiểu được và những cái cơ bản về cái hệ thống giao dịch rất là chi tiết và rất là bài bản là USD CCI. Còn ở trong cái video sau thì mình hướng dẫn cho mọi người những cái cách giao dịch nó chi tiết hơn và cách nó nâng cao hơn, đúng không ạ? Và rất cảm ơn mọi người đã theo dõi video của mình ngày hôm nay, và rất hy vọng mọi người sẽ dùng thử cái hệ thống giao dịch USD này. Và nên nhớ theo những yêu cầu của tác giả là chúng ta nên sử dụng với tài khoản demo trước để chúng ta thật sự chúng ta hiểu hệ thống, sau đó chúng ta mới đánh với cái tiền thật, đúng không ạ? Và rất mong sẽ nhận được những phản hồi của mọi người về hệ thống giao dịch này để xem chúng ta cần sửa thêm gì, hoặc chúng ta có những cái gì chúng ta chưa rõ thì chúng ta có thể comment ở dưới video này. Và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.